Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái món bánh khoai môn hấp nè. Bánh khoai môn mềm dẻo và ăn qua ngày vẫn ngon luôn á. Với cách làm thì vô cùng đơn giản, nhanh, gọn lẹ mà ngon hơn cả bánh đúc mặn truyền thống luôn. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện món ngon này cho cả nhà thưởng thức luôn nhé. Đầu tiên là mình dùng 200g bột gạo nè. Cùng với 100g bột năng thì hai loại là 300g. Kết hợp với 500ml nước cốt dừa nha. Thì nước cốt này mình làm từ 300g dừa nạo á. Phần nhân thì mình có ở đây nửa cái củ khoai môn cao, một củ cà rốt nhỏ, thêm 2 cây lạp xưởng khô nữa. Bên đây là mình có hành tím, hành lá, tỏi và một ít ngò rí cho nó thơm. Nửa chén thịt nạc xay ra. Gia vị thì các bạn nêm hạt nêm nè, đường, muối và một ít tiêu xay. Rồi bây giờ pha bột luôn, mình sẽ cho 100g bột năng, 200g bột gạo nè, cho hết vào thau. Tiếp theo là nửa lít nước cốt dừa, thì mình làm bánh đúc phải có nước cốt dừa nó mới ngon ha. Cái bột của mình nó sẽ béo và nó mềm mại hơn so với các bạn làm nước lọc. Còn tuy nhiên mà không có thích ăn béo quá thì mình thay bằng nước lọc cũng được. Khuấy đều xong thì để qua bên cho nó nghỉ một chút xíu. Rồi bây giờ đi sắc cái phần khoai môn. Khoai môn thì các bạn sắc lát mỏng mỏng, nửa củ thôi ha. Nhiều quá là phải nhân cái lượng bột lên nữa. Sau đó thì các bạn sắc sợi lại cho nó nhỏ nhỏ vậy nè. Mình sắc đều đều á. Sắc càng nhỏ thì vô cái bánh của mình nó đều, nó ngon hơn. Đừng có sắc lớn quá nó sẽ không có được ngon. Cà rốt mình cũng sắc sợi mỏng. Rồi sau đó các bạn cũng sắc hạt lựu lại luôn, giống như hệt như khoai môn vậy đó. Ở trong kênh mình có bán thêm các sản phẩm liên kết với Shopee thì mời các bạn bấm vào ảnh kênh. Sau đó thì chuyển đến cửa hàng, xem lựa chọn nhiều sản phẩm lắm. Nếu mà thấy phù hợp giá cả thì mua ủng hộ mình nha. Có lạp xưởng thì mình dùng cái loại lạp xưởng khô, nó sẽ ngon hơn cái loại lạp xưởng tươi nha. Các bạn cũng xắt ra nhỏ nhỏ vậy nè. Nó có mỡ thịt thì ăn nó mới thơm, nó ngon. Hành lá và một ít ngò rí nữa. Nêm vào trong bột thì bánh của mình nó dậy cái mùi thơm lắm. Rồi mình cũng tiếp tục mình sắc cái phần hành tím và tỏi, các bạn băm sơ sơ lại ha, cho nó nhỏ nhỏ một chút. Hoặc là mình dùng hành tây cũng được nữa. Cho vào trong chảo 2 muỗng canh dầu ăn. Mình sẽ cho phần hành tím và tỏi vô, mình phi thơm lên cho nó dậy cái mùi thơm lên. Hành tỏi nó cũng vàng thơm thì bây giờ các bạn cho thịt vô mình sấy nha. Sấy cái phần thịt. Thịt này là mình dùng cái loại thịt nạc dăm nó sẽ có mỡ nạc, ăn nó mềm, nó ngon hơn cái nạc đùi. Sao cho nó săn lên vậy nè. Rồi bây giờ các bạn sẽ lấy cái lạp xưởng mình cho vô luôn ha. Mình sấy lạp xưởng chút xíu để cho nó ra cái chất mỡ thì nó ngấm vào trong cái nước bột nó sẽ ngon. Cái bước xào này thì cũng giúp cho nhân của mình nó chín một phần Rồi khi mà mình hấp thì cái bánh của mình nó chín nữa là nó đều, và cũng giúp cho nhân nó thơm hơn nữa đó. Mình xào thêm chút xíu nữa ha. Rồi cái mình cho hết cái phần gia vị đã chuẩn bị vô. Gia vị này thì các bạn nêm vừa ăn vậy đó. Đừng có mặn quá mà cũng đừng có nhạt quá nha. Cái bánh mà nó phải đậm đà ăn nó mới ngon. Rồi các bạn cho tiếp cái phần bột ha. Mình khuấy đều lên cái rồi cho vô luôn. Cái chảo nhân này đang nóng đó. Mình cho bột vô mình khuấy để giúp cho bột của mình nó sệt lại. Cũng giúp cho cái phần nhân và bột nó đều hơn đó. Còn nếu mà các bạn không có cho vào trong chảo mình sấy vậy nè, thì chút nữa mình đổ vào khuôn thì phần nhân và phần bột nó sẽ tách rời ra, nó không có được đều cái bánh. Mình đảo chút xíu thấy nó sệt sệt rồi nè. Cho tiếp hành lá và ngò vô luôn. Rồi cũng đảo thêm chút nữa ha. Cho nó sệt lại một chút nữa đi. Thì cho vào khuôn bánh nó đặc. Và nó cũng nhanh chín. Đừng có để lửa lớn quá thì mình làm không kịp thì ở bên dưới nó dễ bị đóng cái lớp nó ốc trâu. Mình sẽ múc vô trong cái sửng ha. Cái khuôn này thì là khuôn 22. Mình quét sơn lớp dầu rồi sau đó các bạn hãy cho vô.
Cái bánh này mình thấy làm nhanh, không có cần phải xào nhân riêng rồi mình làm hấp bột riêng nữa. Mình dàn cho nó mỏng mỏng ra, cái mặt nó bằng phẳng. Bắt sẵn nồi nước sôi, các bạn cho bánh vô mình hấp luôn. Thì mình hấp ở mức lửa trung bình thôi, khoảng nửa tiếng đồng hồ. Đúng nửa tiếng là bánh của mình nó chín nè. Tại vì cái khuôn này cũng mỏng chứ nó không dày quá đâu. Các bạn có thể kiểm tra. Mình lấy cây xiên que đó mình xăm vô, thấy dở lên nó không còn bột nữa là bánh nó chín. Chờ cho nó nguội chút xíu thì mình hãy lấy bánh ra. Bánh này nó nguội thì nó ngon lắm, nó tróc lóc thơm lắm các bạn ơi. Nhìn nó có cái khoai môn cùng với củ cải đỏ nó nổi lên trên mặt, nhìn hấp dẫn quá ha. Thì ngoài cái phần nhân vậy, các bạn có thể cho thêm tôm khô vô, nó cũng thơm lắm. Hôm nay thì nhà hết tôm khô mà hồi sáng quên mua, nên là bây giờ mình làm vậy, khỏi phần tôm khô nhưng mà ăn cũng ngon luôn ha. Có thịt, có lạp xưởng, có thêm bột và khoai môn nữa. Nó ngon hơn so với mình làm bánh củ cải và bánh đúc mặn luôn. Bột thì nó béo, mềm, dẻo. Khoai môn thì nó thơm thơm, hòa quyện vào trong bột nó mềm mềm các bạn. Nó bùi bùi nữa. Rồi cái xưởng bánh rất là hấp dẫn luôn ha. Bánh này là đặc biệt, mình làm kiểu này qua ngày hôm sau ăn vẫn ngon luôn, chứ nó không có bị cứng gì hết Nó vẫn dẻo, vẫn mềm. Ăn thì mình xắt miếng ra mình ăn vậy cũng ngon, hoặc là các bạn chan thêm nước mắm, một ít rau thơm nữa cũng ngon luôn nha. Nếu mà mình thêm nước mắm thì nó không có ngán và mình ăn được nhiều, nó còn no bụng khỏi cần ăn cơm luôn. Còn ăn chơi không thì mình lâu lâu cái mình lấy một miếng chút cái đi ra đi vô cầm miếng nữa, ngon lắm các bạn. Bánh mặn mặn vậy nè, ăn nó không có ngán đâu, mà ăn khi nào no luôn Còn cái bánh ngọt thì mình dễ ngán ha. Có thêm nước cốt dừa nên bánh rất là thơm và ngon. Bánh các loại bánh miền Tây là phải có nước cốt dừa thì ăn nó mới ngon. Còn các bạn không có nước cốt dừa thì nó hơi bị thiếu thiếu chút xíu gì đó Rất là ngon luôn, thơm phức Gần đây thì mình cũng nhận được nhiều yêu cầu từ các món bánh ngon, nhưng mà mình sẽ chia sẻ từ từ nha. Cái món nào mình nhận yêu cầu trước thì mình sẽ chia sẻ trước, còn món nào nhận sau thì mình sẽ chia sẻ từ từ, nên là các bạn thông cảm chờ video của mình ha. Bây giờ thì mình cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video này. Nếu như chưa đăng ký kênh thì vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.